Ukraine cảnh báo cơ sở hạ tầng của Kiev có thể sụp đổ bất cứ lúc nào. Ông Zelensky kêu gọi phương Tây cấp vũ khí nhanh hơn sau cuộc tấn công Dnipro đẫm máu. Chuyên gia Donetsk nghi xe tăng phương Tây sắp cấp cho Ukraine có kíp lái nước ngoài. Giao tranh ác liệt, Velikai nói Nga củng cố phòng tuyến gần Soledar. Ukraine chuyển từ tấn công sang phòng thủ ở Zaporizhia. Đáng chú ý, Thụy Điển cảnh báo Nga gia tăng hoạt động đe dọa an ninh nước này và châu Âu. Hàng loạt cuộc biểu tình nổ ra ở nhiều nước trên thế giới. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Xuân Ngọc chào mừng quý vị đang đến với chương trình Thời sự quốc tế, những tin tức liên quan đến cuộc xung đột nảy lửa ở Đông Âu, cùng nhiều diễn biến đáng chú ý khác trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Reuters đưa tin hôm 17 tháng 11, thị trưởng Kiev Vitaly Klitschko đã cảnh báo cơ sở hạ tầng của thủ đô Ukraine có thể sụp đổ bất cứ lúc nào khi Nga vẫn duy trì các cuộc tấn công tên lửa lẻ tẻ giữa mùa đông lạnh giá. Ông Klitschko và anh trai Vladimir nói với Reuters rằng diễn biến trên cho thấy các đồng minh phương Tây của Ukraine phải đẩy nhanh việc chuyển giao các hệ thống phòng không có thể bắn hạ tên lửa của Nga. Kiev đã cáo buộc Moscow nhắm mục tiêu bừa bãi vào các cơ sở hạ tầng quan trọng, đe dọa nguồn cung cấp điện, nước sinh hoạt và hệ thống sưởi ấm. Ông Klitschko nói, chúng tôi không muốn đề cập đến khả năng hạ tầng của Kiev sụp đổ, nhưng điều này có thể xảy ra bất cứ lúc nào vì tên lửa Nga có thể phá hủy những cơ sở hạ tầng quan trọng của thủ đô. Vị thị trưởng còn cho biết thêm, hiện Kiev đang thiếu hụt 30% nguồn năng lượng. Thời tiết ở Ukraine khá lạnh nên gần như người dân không thể sống thiếu điện và hệ thống sưởi ấm. Tình hình rất nguy cấp. Chúng tôi đang chiến đấu để tồn tại. Ông Klitschko phát biểu bên lề cuộc họp thường niên của Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF ở Davos. Được biết, các nhà cựu vô địch quyền Anh hạng nặng thế giới là Vitaly Klitschko và anh trai Vladimir Klitschko đã tham gia phái đoàn chính trị và thương mại cấp cao đại diện Ukraine tham dự đại hội thượng đỉnh WEF. Ông Klitschko đã nhấn mạnh, điều quan trọng là các nước đối tác không ngần ngại cung cấp cho chúng tôi vũ khí cần thiết càng sớm càng tốt. Nếu không, Ukraine sẽ tiếp tục mất đi cơ sở hạ tầng và quan trọng nhất là mất tất cả những người tài. Vị thị trưởng còn lưu ý, Ukraine đang lo ngại căng thẳng leo thang ở biên giới với Belarus. Theo Reuters, một nhiệm vụ trọng tâm của phái đoàn Ukraine tại hội nghị ở Davos là đặt nền móng cho việc tái thiết đất nước trong tương lai. Ông Klitschko nói, hôm nay chúng ta đang bàn về cuộc chiến, tuy nhiên cần phải nghĩ đến ngày chấm dứt giao tranh và tái thiết. Theo Reuters, trong bài phát biểu hàng ngày hôm 16 tháng 1, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã đưa ra bình luận về cuộc tấn công đẫm máu vào một tòa nhà chung cư ở trung tâm thành phố Dnipro. Theo ông, tình hình trên cho thấy sự cần thiết của việc phương Tây phải đưa ra các quyết định nhanh hơn, phối hợp nhuần nhuyễn hơn trong việc cung cấp vũ khí cho Ukraine. Ông Zelensky mong đợi các đồng minh phương Tây sẽ đạt được đồng thuận quan trọng trong cuộc gặp tại Đức vào cuối tuần này. Reuters dẫn lời vị tổng thống cho biết, tính đến ngày 16 tháng 1, cuộc không kích của Nga vào Dnipro đã khiến cho ít nhất 40 người thiệt mạng và hàng chục người khác mất tích. Đây là cuộc công kích chết chóc nhất vào dân thường kể từ khi Moscow mở các đợt tấn công bằng tên lửa vào các thành phố Ukraine nằm xa tiền tuyến suốt 3 tháng qua. Ông Zelensky mô tả vụ tấn công là tội ác chiến tranh, đồng thời tuyên bố Ukraine sẽ dùng mọi cơ hội sẵn có, bao gồm phối hợp với Tòa án Hình sự Quốc tế ở Hague, để truy tìm những kẻ chịu trách nhiệm cho vụ việc. Nga đã nhiều lần phủ nhận việc cố ý nhắm mục tiêu vào dân thường. Hiện Ukraine đang nhận được nhiều nguồn viện trợ quân sự của phương Tây. Yan Yagin, một chuyên gia quân sự chính trị thuộc Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng, đã nói với TASS hôm 16 tháng 1 rằng các xe tăng phương Tây sắp cấp cho Ukraine rất có thể sẽ có kíp lái nước ngoài theo hỗ trợ chiến đấu. Cụ thể, ông Yagin suy đoán, chúng tôi nghi hoặc rằng rất có thể người nước ngoài sẽ được giao nhiệm vụ vận hành các khí tài trên trong cuộc chiến. Nếu những chiếc xe tăng này xuất hiện trên tiền tuyến trong vài tuần nữa, rất có thể kíp lái của họ sẽ là người nước ngoài. Đó có thể là lính đánh thuê hoặc quân nhân từ các quốc gia NATO cải trang thành lính đánh thuê. Dù vậy, vị chuyên gia thuộc Velikai tin tưởng những khí tài mới mà phương Tây viện trợ cho Ukraine sẽ không ảnh hưởng đến tình hình giao tranh ở tiền tuyến. Ông nói, lực lượng Nga có lợi thế hơn Ukraine vì sở hữu khả năng tấn công mục tiêu bọc thép vô cùng hiệu quả. Đánh giá trên được đưa ra sau khi Anh thông báo quyết định gửi 14 xe tăng Challenger 2 tới Ukraine trong vài tuần tới.
Trước đó, Mỹ cũng tuyên bố phân bổ thêm 3 tỷ đô la hỗ trợ quân sự cho Kiev. Gói này bao gồm xe tăng chiến đấu bộ binh Bradley và pháo tự hành. Trước đó, Đức cũng nêu ý định cung cấp cho Ukraine một lô xe chiến đấu bộ binh Marder. Pháp sẽ viện trợ xe tăng bánh lốp AMS-10 RC cho Ukraine. Hôm 16 tháng 1, Anh đã kêu gọi Đức cho phép các nước cấp xe tăng Leopard mà Berlin sản xuất cho Ukraine, theo Reuters đưa tin. Cụ thể, phát biểu trước Quốc hội, Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace cho biết, có thông tin cho thấy rõ ràng Ba Lan rất muốn gửi một số xe tăng Leopard cho Ukraine, giống như Phần Lan. Tuy nhiên, điều này còn phụ thuộc vào quy định của chính phủ Đức. Liệu Berlin có viện trợ Leopard và cho phép các nước sở hữu xe tăng này viện trợ chúng cho Kiev hay không? Tôi sẽ hối thúc Đức về vấn đề này. Cùng ngày 16 tháng 1, Bộ trưởng Quốc phòng Đức Christine Lambert đã từ chức giữa lúc Berlin chịu áp lực ngày càng tăng trong việc cho phép các đồng minh gửi xe tăng hạng nặng cho Ukraine. Theo Reuters, tuần này có thể là mốc thời gian quan trọng cho các kế hoạch tiếp tục vũ trang cho Ukraine của phương Tây. Cho đến nay, Đức vẫn phản đối nỗ lực cấp xe tăng hạng nặng cho Kiev. Berlin cho rằng động thái này cần nhận được sự đồng ý từ các đồng minh chính của Ukraine, đặc biệt là Hoa Kỳ. Bình luận về động thái trên của Berlin, ông Kollay nói, tôi biết giới chính trị Đức có những lo ngại. Họ không muốn hành động một mình. Họ không hề đơn độc. Vị Bộ trưởng cho biết thêm, quy mô hỗ trợ cho Kiev sẽ được nêu rõ ràng tại cuộc họp các đồng minh của Ukraine diễn ra ở Bramston, Đức vào ngày 20 tháng 1. Ông Wallace cũng đề xuất hỗ trợ quân sự nhiều hơn nữa cho Kiev, xác nhận việc London cấp cho quốc gia Đông Âu xe tăng Challenger 2 và một số hỗ trợ khác. Theo quân đội Anh, Challenger 2 là xe tăng chiến đấu được thiết kế để tấn công các xe tăng khác. Khí tài này đã phục vụ trong quân đội Anh từ năm 1994. Nó đã được triển khai ở Bosnia và Herzegovina, Kosovo, Iraq. Đại sứ quán Nga tại London nói rằng quyết định cấp xe tăng cho Ukraine sẽ kéo dài cuộc đối đầu, khiến nhiều người bị ảnh hưởng, nhất là dân thường. Đồng thời, Moscow cũng cho rằng đó là bằng chứng cho thấy sự tham gia ngày càng rõ ràng của Anh vào cuộc xung đột ở Đông Âu. Giao tranh giữa Nga và Ukraine vẫn đang khốc liệt. TASS đưa tin hôm 17 tháng 1, người đứng đầu Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng Denis Pushilin cho biết, lực lượng Nga đang hoàn tất việc giành hoàn toàn quyền kiểm soát ở thành phố Soledar ở miền đông Ukraine, đồng thời củng cố các phòng tuyến ở khu vực lân cận. Trong một video đăng tải trên kênh Telegram của mình, ông Pushilin nhấn mạnh, nhóm Wagner đang hoàn thành việc dọn dẹp thành phố, và tôi muốn nói thêm rằng một số vị trí phòng thủ gần Soledar đã được củng cố. Hồi cuối tuần trước, Bộ Quốc phòng Nga cho biết, vào tối ngày 12 tháng 1, quân đội nước này đã giành được Soledar sau nhiều ngày giao tranh ác liệt. Ông Vladimir Gorov, lãnh đạo phong trào cùng với nước Nga, một tổ chức hợp tác thân Nga hoạt động tại tỉnh Zaporizhia của Ukraine cho biết, quân đội Kiev đang ra sức bảo vệ ranh giới giao tranh ở khu vực Zaporizhia. Điều đó có nghĩa tình hình đã thay đổi và quân đội Nga đã giành được thế chủ động tại đây. Trong cuộc phỏng vấn với đài phát thanh Komsomolskaya Pravda, ông Rogov nói, một sự thay đổi rõ rệt về phía quân đội Ukraine là họ đã chuyển từ chuẩn bị tấn công sang bố trí phòng thủ. Cách thức hoạt động của họ cũng đã thay đổi đáng kể. Ukraine bắt đầu xây dựng công sự và cố thủ, diễn biến trên hoàn toàn khác với vài tuần trước, khi Kiev chuẩn bị tấn công và Nga chủ yếu ra sức giữ phòng tuyến. Theo ông Rogov, các lực lượng vũ trang Ukraine đã chịu tổn thất lớn ở các hướng Soledar và Artyomov. Một số nhóm quân đã được tái triển khai theo hướng Zaporizhia. Ông bình luận thêm, tinh thần của Tổng thống Ukraine và các chiến binh nước này vốn không cao, nay lại sa sút nghiêm trọng sau thất bại ở Soledar. Ông Rogov cũng cho rằng thành công của quân đội Nga ở vùng Zaporizhia chủ yếu là nhờ những thay đổi trong chiến thuật phản công. Chúng tôi giữ thế chủ động ở tiền tuyến Zaporizhia vì quân đội linh hoạt hành động, thay vì đợi trả đũa các đợt pháo kích của đối phương, ông nói thêm. Hôm 16 tháng 1, Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA, Rafael Grossi, cho biết ưu tiên của cơ quan này tại Ukraine là đảm bảo an ninh và an toàn cho tất cả các nhà máy hạt nhân của quốc gia Đông Âu. Thông điệp trên được ông đưa ra trong chuyến thăm nhà máy điện hạt nhân Yuzhno-Kren ở vùng Mykolaiv. Theo Reuters, trong cuộc họp báo chung với Bộ trưởng Năng lượng Ukraine, Herman Halushchenko, khi được hỏi về việc Nga tiếp tục kiểm soát nhà máy Zaporizhia và quan điểm pháp lý của IAEA về tình hình này. Ông Grossi cho biết, ưu tiên hàng đầu là ngăn chặn sự cố và đảm bảo nhà máy ở trong tình trạng hoạt động. Trong khi đó, ông Halushchenko nói rằng, vấn đề chính là IAEA phải đến thăm nhà máy để đánh giá tình trạng của nó.
Chính quyền Ukraine không có kỳ vọng nào khác. Ông Grossi lưu ý thêm, nhân viên IAEA sẽ hiện diện tại Ukraine vĩnh viễn để tạo điều kiện hỗ trợ kỹ thuật, cung cấp thiết bị và đảm bảo các cơ sở có thể tiếp tục hoạt động bình thường và không gặp bất kỳ sự cố nào. Ở diễn biến khác, Sky News dẫn thông tin từ cơ quan an ninh nội địa Sabo của Thụy Điển cho rằng Nga sẽ tăng cường các hoạt động đe dọa an ninh của nước này trong các lĩnh vực, bao gồm viễn thông và mạng lưới điện. Lãnh đạo Sabo, Charlotte von Essen cho biết, không thể đoán trước hành động của Nga, tuy nhiên bà lưu ý các hoạt động đe dọa an ninh của Nga đối với Thụy Điển có thể gia tăng. Theo bà Essen, các lĩnh vực cần phải đặc biệt cảnh giác để phòng chống hoạt động gián điệp và phá hoại là viễn thông, điện lực và vận tải, vật liệu quan trọng. Người đứng đầu Sabo nói thêm, Nga có lợi ích trong việc làm xáo trộn những lĩnh vực nói trên của Thụy Điển vì chúng gây thiệt hại cho phần còn lại của châu Âu. Sabo lo ngại Nga sẽ tận dụng các nền tảng phi chính thức của cộng đồng người Nga ở hải ngoại, các tổ chức và các công ty tại Thụy Điển để đạt được mục tiêu ở mức độ lớn hơn so với trước đây. Bà Essen cũng cảnh báo rằng Sabo đã ghi nhận sự xuất hiện ngày càng nhiều các thuyết âm mưu và thông điệp chống phá nhà nước. Về lâu dài, chúng có nguy cơ làm suy giảm niềm tin của công dân vào các thể chế xã hội, quyết định của các chính trị gia và tính hợp pháp của nhà nước. Người đứng đầu Sabo nói thêm, các mối đe dọa bị ám sát và mối nguy đối với hiến pháp của Thụy Điển có thể nảy sinh khi chủ nghĩa cực đoan ngày càng mở rộng. Đây là diễn biến có lợi cho thế lực nước ngoài. Bà Essen từ chối cho biết liệu hoạt động của Nga có tăng lên kể từ khi Thụy Điển và Phần Lan phá vỡ thế trung lập, nộp đơn xin gia nhập NATO sau khi xung đột Nga-Ukraine nổ ra hay không. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, Reuters cho biết, cựu tổng thống Brazil Jair Bolsonaro đang ở Hoa Kỳ và đã quay một video đề cập đến cuộc bạo loạn chống lại các thể chế chính phủ vào hôm 8 tháng 1 ở Brasilia. Trong đó, ông nói rằng ông rất tiếc vì những gì đã xảy ra vào ngày 8 tháng 1. Mọi người đã được học hỏi, hiểu được chính trị là gì, nắm được các quyền lực chính trị và bắt đầu coi trọng tự do, cựu lãnh đạo nói thêm. Ông Bolsonaro cũng thừa nhận những lỗ hổng trong chính phủ của mình. Tất nhiên là có một số lỗ hổng, chính phủ của chúng tôi mắc một số lỗi, điều đó khó tránh khỏi, ông nói. Được biết, vào ngày 8 tháng 1, hàng nghìn người ủng hộ ông Bolsonaro đã phá hoại tòa án tối cao, quốc hội và dinh tổng thống nhằm gây hỗn loạn và tiến hành đảo chính, lật đổ tổng thống Lula da Silva và khôi phục quyền lực cho ông Bolsonaro. Vào ngày 13 tháng 1, tòa án tối cao Brazil đã đồng ý mở cuộc điều tra đối với cựu tổng thống Jair Bolsonaro vì cáo buộc ông khuyến khích các cuộc biểu tình phản dân chủ, dẫn đến việc những người ủng hộ xông vào các tòa nhà chính phủ ở Brasilia. Ông Bolsonaro sẽ bị các công tố viên điều tra về khả năng xúi giục các hành vi phản dân chủ, dẫn đến tình trạng phá hoại và bạo lực ở Brasilia vào ngày 8 tháng 1. Văn phòng công tố viên ở Brazil cho biết trong một tuyên bố. Thất bại trong cuộc bầu cử vào tháng 10 của Brazil trước ông Lula, ông Bolsonaro đã rời Brazil đến Hoa Kỳ vào đêm trước khi kết thúc nhiệm kỳ của mình, nhằm tránh trao băng đeo tổng thống cho đối thủ cánh tả của mình tại lễ nhậm chức. Ông Bolsonaro cũng phải đối mặt với một số cuộc điều tra về những tuyên bố phản dân chủ mà ông đưa ra với tư cách là tổng thống, bao gồm việc lặp đi lặp lại rằng hệ thống bầu cử Brazil dễ xảy ra gian lận. Các nhà lãnh đạo đảng BL lo sợ rằng ông Bolsonaro sẽ phải chịu trách nhiệm về vụ xông vào các tòa nhà chính phủ hôm 8 tháng 1, dù không nghĩ ông ấy sẽ bị bắt. Nhưng các lãnh đạo đảng e rằng ông Bolsonaro có thể bị tuyên bố không đủ điều kiện để tranh cử trong cuộc bầu cử năm 2026. Tại Venezuela, giáo viên, cán bộ về hưu và các đoàn thể đã tuần hành ít nhất là 6 thành phố vào hôm 16 tháng 1 để yêu cầu tăng lương khi chính phủ của Tổng thống Nicolás Maduro đối mặt với những thách thức mới trong nỗ lực chống lạm phát. Tại thủ đô Caracas, nhiều người biểu tình đập nồi, cầm biển hiệu và hô vang khẩu hiệu khi tuần hành tới tòa nhà đặt văn phòng công tố. Lãnh đạo Hiệp hội Giáo viên Caracas, Griselda Sanchez, cho biết một số giáo viên được trả mức lương cao nhất đất nước cũng chỉ có thể mua được nửa hộp trứng. Được biết, mức lương tối thiểu hàng tháng cho một giáo viên trường công là khoảng 10 đô la, trong khi các giáo sư đại học kiếm được từ 60 đến 80 đô la. Theo một nhóm các nhà kinh tế phi chính phủ, lạm phát của Venezuela ước tính đạt 305% vào năm ngoái. Chính phủ đã không điều chỉnh lương của nhân viên khu vực công kể từ tháng 3 năm ngoái, như một phần trong nỗ lực giảm chi tiêu để tăng thuế giúp Venezuela thoát khỏi sự lạm phát. Tuy nhiên, trong nửa cuối năm ngoái, nhu cầu ngoại tệ vượt xa nguồn cung đô la hàng tuần do Ngân hàng Trung ương cung cấp và đồng Bolivar tiếp tục mất giá. Cuối tuần qua, chính phủ đã phải trả cho công chức khoản tiền thưởng tương đương 29,8 đô la theo tỷ giá hối đoái do Ngân hàng Trung ương ước tính.
Reuters đưa tin cảnh sát Sri Lanka đã bắn hơi cay và vòi rồng để giải tán hàng trăm sinh viên biểu tình ở Colombo vào ngày 16 tháng 1. Những người biểu tình đã tập trung bên ngoài văn phòng Liên Hiệp Quốc và hô vang khẩu hiệu chống chính phủ, yêu cầu trả tự do cho Chủ tịch Liên đoàn Sinh viên Liên trường Đại học Wansanta Mudalai, người đã bị bắt giữ hơn 150 ngày. Được biết, Mudalai đóng một vai trò quan trọng trong các cuộc biểu tình chống chính phủ, khiến cho cựu Tổng thống Gotabaya Rajapaksa từ chức. Những người biểu tình cũng yêu cầu Tổng thống Ranil Wickremesinghe đưa ra các biện pháp nhằm giảm bớt gánh nặng kinh tế cho người dân khi đất nước đang vật lộn với khủng hoảng kinh tế. Hôm 16 tháng 1, tháp Eiffel ở Paris, Pháp đã thắp sáng thông điệp ủng hộ người biểu tình Iran và những phụ nữ đấu tranh đòi nhiều quyền hơn. Cụ thể, theo Reuters, 4 tháng sau khi Mahsa Amini chết trong khi bị giam giữ, tháp Eiffel đã thắp sáng thông điệp phụ nữ, cuộc sống, tự do và chấm dứt hành quyết ở Iran, một trong những khẩu hiệu chính của cuộc biểu tình ở Iran. Tuần trước, Pháp cũng đã triệu tập nhà ngoại giao hàng đầu của Iran liên quan đến vụ hành quyết một công dân Anh, Iran, bị buộc tội làm gián điệp. Iran cũng đã tiếp tục giam giữ công dân Pháp, động thái mà Paris gọi là hành động giam giữ tùy tiện. Hôm 17 tháng 1, Reuters đăng hình ảnh vệ tinh cho thấy hậu quả sau khi một cơn lốc xoáy xé toạc thành phố Selma thuộc tiểu bang Alabama của Hoa Kỳ vào ngày 12 tháng 1, khiến cho ít nhất 9 người thiệt mạng. Những hình ảnh cho thấy toàn bộ khu dân cư cũng như một phần trung tâm thành phố Selma bị thiệt hại nặng nề. Các công dân đang khôi phục đường dây điện sau khi lốc xoáy khiến cho hàng chục nghìn người sống trong cảnh mất điện. Vào cuối tuần qua, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp tại Alabama, yêu cầu cung cấp nguồn viện trợ liên bang bổ sung để hỗ trợ các khu vực bị ảnh hưởng khắc phục thiệt hại. Theo nhà khí tượng học Jessica Lowe của Dịch vụ Thời tiết Quốc gia Mỹ, ít nhất là 5 cơn lốc xoáy đã đổ bộ vào trung tâm Alabama vào ngày 12 tháng 1. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.